mình nè. À, con mèo 9 tuổi mà có nó bự nè. Rita. Nó tên Rita. Her name is Rita. Señorita. Hi. Hello. Hi, fat cat. Bat cat. She's bat cat. Đây coi nó ăn nè, Rita nó ăn nè. Ở bên Mỹ các bạn thấy không? Đó, mèo ăn rồi phải. Mèo chó gì ăn rồi phải có thức ăn riêng. Trong siêu thị đi siêu thị mua chứ không ăn đồ thừa. Hello Rita. How are you? How are you? Hi. Hi. How are you today? Nó coi nó mập nè. Đó, coi nó mập nè. Ở bên đây là mèo chó gì đi bác sĩ hết. Coi cái bụng nó kìa. Mà mập quá trời mập luôn. Nó phải đi bác sĩ nè. Bị chảy lông nè. Rita. Meo. Rồi coi cái bụng nó nè. Oh my god. Mở. Mở. Nó đẹp không các bạn? She beautiful. Làm gì vậy? Yeah, yeah. Oh. You know how much she cost? $4,000. $4,000? What cost? Oh, really? Yeah. How you know? Because she's a Bengal, and my dad's friend was selling them for $4,000. Now or before? Before. Oh, before $4,000. But now more? I don't know. Con mèo về mà 4,000 các bạn. Con mèo gì gần cái 100 triệu nè. Hôm bữa nó bắt được mấy con chuột rồi đó. Dogs. À, no. Dog. Usually dogs are cheaper. Cheaper. She's a Bengal and Bengal cats are really expensive. Oh. But she's half Siamese, so like a pure Bengal cat. Yeah. A Bengal cat is bigger than Rio. It's bigger than Blink. Oh. But she's also Siamese. So she's cheaper than the other ones. What, Rio? Her little paws. Cow. Ở móng nó các bạn, giống móng cọp không? Rita. Let me see your finger. A finger. Oh. Wow. Không có móng nữa các bạn. Show me, Kennedy. Wow, có móng nữa kìa. Ngon chưa? Móng nó bự á. Cái chân nó bự giống như cọp á. Nó bự quá mà. The Bengal, huh? The Bengal is so big. Yeah, they're like really big. Like how long it is like this long. Oh. Yeah. Cái giống của giống này nó bự các bạn ơi. Cái giống mèo này nó bự cả mét. Dài cả mét luôn. Tên của nó là Rita. Her name is Rita. Her full name is Señorita Gata. Señorita. Señorita. Hello, Señorita. Rita, Señorita. Señorita mean lady. Yeah. Lady or hot girl. Right? Yeah. Ooh. It can mean that or it can mean like miss. Mm-hmm. And then like the last part of her name is Gata. So her name means miss cat in Spanish. Cái bụng nó kìa. Cái bụng nó mập kìa. Rita.
Let me see. Bụng nó đi nó lắc kìa. Bụng Hảo kìa. Bụng nó như ngốc á.